dưỡng cái gì? Xấu thế khiếp. Giờ mới đi. Vô lăng con này vẫn trượt lực dầu đúng không anh? Ừ, dầu. Giống con đấy. Cần nó chuẩn vào. À đúng rồi. Cam lên. Thẳng lái này. Bỏ phi sai vào nhá. Đây này, để yên nhá, để yên đừng có đạp. Phanh đấy. Bỏ phanh ra. Thấy trơn chưa? Trơn đúng rồi. Con lăn chưa? Vượt hơi sai lên. Đây ạ. Ừ. Ui, nhanh nha, mình sai. Cam này nét, cam là mũi thế mà con này cam này nét. Con dưới này là Tắt quá bên sai à? ừ, tắt đi. Thật ra là đang từ màn hình trên nó xuống dưới này nó giãn ra thì nó nói thôi. Độ sáng nó cũng không gọi là Cái khóa vi sai này là lúc mà đánh lái có khóa được anh? Đánh này vẫn khóa được tại nó khóa vi sai sau. À. nó khóa bên sai thì là nó Nó chỉ... phải lăn bánh nó mới khóa được. Vâng. Tại nó phải cựa sang bên kia tí đi Huy. Bên kia Đi sát khóa. Cái vạch vàng vàng cái gì anh? Đâu? Cái trên gì á? Đây à? Vâng. Nó là cái mép gương ấy. À, gương chia ra một tí. Sang bên kia tí nhá Huy nhá. Hai cầu nó hơi lệch nhau. Rồi, thẳng đi. hai cầu lại hơi Chấm. lệch à? Dừng. Đây. Rồi, anh bật hộ mình rồi. Phục vụ tận răng luôn. Do cái thằng Hàn nó hàng ngu ấy. Cái gì hai cầu lại lệch nhau, ngu không chịu được. Bảo là rõ ràng mình để thẳng ra nó hơi lệch. Đấy. Tầm độ Con lăng này ấy nhỉ? Con lăng chán nhỉ? Nó cứ hời hợt. Ủa, lăng con này thích mà mày đủ. Em thấy nó cứ hời hợt đấy nào ấy. Mày đi giữa anh đi con kia quen. đi giữa sự kiện Nissan với chê vô lăng Nissan. Em thích ăn đỏ nó. Mẹ hôm qua có ông ngồi lên. À ông nhà báo chứ đéo gì con này camera đéo ngon bằng xe mình. À quên đéo ngon bằng cái xe hôm nọ. Xong rồi nói một lúc con hôm nọ là con lấy 570. So với chả sánh. Chả lẽ đuổi mẹ xuống xe. Đi thẳng đây nha. Đây. Lấy vòng vào. Bà dốc phải muốn đi dốc nào dốc? Đi dốc bên trái là cho khó đấy. Thử ra. Có phải Lúc này có vẻ hay. khóa bi sai không? Hôm trước là con này phải cao thêm một tầm 50 phân nữa cho nhà báo cho nó khó. Nhưng mà hôm qua là gọt bớt rồi. Chứ phải khó vi sai đóng chối chết mới lên đấy. Lấy hơi chéo tí không lên được luôn. Bây giờ nó nhạt rồi. Từ từ. Bật cam này đã. Thẳng quá. Có phải khóa bi sai Vào hơi chéo, thẳng lái luôn đang có đà để dừng. Và hơi chéo. Ui con này khỏe nhờ. Cái này phải là... Con này moment nó tốt thật đấy. Đạp nhẹ phát lên. Cô lô vào đấy chắc chịu. Cái giật đấy nhỉ. Máy xăng nó như thế mà. À con này máy xăng này. Máy xăng. Thế bản ngon của con này là máy xăng chứ không phải máy dầu à? Bản này bản cao nhất là máy xăng. Là con này luôn này. Bản máy xăng là tỷ 7 đúng không anh? Đâu, tỷ 2, 26. Tỷ 226 triệu. Rồi lý nó bớt cho 40 triệu cơ mà. Hôm qua thì sale ở đấy lý nào nó nói 40 triệu. Sợ thật. Tất cả chống trượt rồi. Thì đi hai cầu chậm lúc nào rồi? Hai cầu tắt hết. Ủa con này đi thích phết nhỉ, chắc thật đấy. Con này đi gồng con này thích thật. À em quên, em không gọi điện thoại mà em nó đang ngắm con này. À nhưng mà vợ nó vừa đẻ ra rồi, lại dám đi. Công nhận là Terra thích phết đấy. Mỗi tội vô lăng mình hơi hủi, nhưng mà phản hồi khá tốt. Em không thích nó trả lái kiểu này đây. Cái đoạn mà sụp xuống nước đi, tôi thấy nó vặn cả vô lăng mình đi. Dưới chắc cũng nhiều đá lùn rồi. Nhiều, lục khẩu. À chắc sợ cái đoạn dưới nước đấy vỡ bật lên xuống tháo rồi. Tháo hết rồi mà, tháo hết rồi. Đấy, hôm trước anh làm méo mẹ nó cái rồi. Con xe này này. Bật lên số con này bao tiền này? Đéo biết. Điên thế chứ lị. Mở bát buổi sáng. Tháo luôn rồi. Đâu bảo nó tháo rồi nhưng nó cứ lần trần nó tháo thế mình đi test đường mà. Méo mẹ cả một bước. Đi quen mấy dầu bây giờ đi máy xăng bốc thôi. Đi quen mấy dầu thì máy xăng thấy bốc. Máy xăng nó phải đạt được đúng vòng tua nhất định thì nó mới vọt lên. Máy dầu thì nó bắt sớm. Đi máy dầu vẫn thích hơn. Ôi hôm trước em chạy con Santa Fe mới máy dầu phê phết. Santa Fe thứ mà máy dầu nó rất là nhạy lắm.
chắc lên 3.000. À, 2 cầu chậm nhưng mà nó vẫn nhảy tự động lên. Nó vẫn nhảy chứ. Nó có 3 số. Nhảy. Nhảy 3 số. Nhưng mà em tưởng 2 cầu chậm là nó luôn luôn hãm dưới 30. Điên à, chạy được lên đến 70 ấy. Ui, 2 cầu chậm lên 70 cơ. Thì 70 chắc phải tua lên. Thế chạy bây giờ được chưa, mình nghĩ chạy 30 làm sao drift được. Em tưởng là lúc ấy là cái 2 cầu nhanh. 2 cầu nhanh thì ESP nó đóng thì